Thì ra tương tư là thế này, 24 trên 7 nghĩ đến em, nghĩ đến em. Hàng mây trôi qua từng kẹt tay, cho là con đi kẹt bay, chìm sâu vào giai điệu em ơi. Yêu rồi, thương rồi, mê rồi, sao chẳng nói ra. Từng bài hát em biết tặng anh, giờ bay về đâu xa. Sao băng trôi qua tình ta bao là chiếc hôn đầu. Để rồi mai ngồi đây tàn thuốc nhìn ta mà ngóng trông. Thích rồi, yêu rồi, mỗi tội là anh không nói. Rất muốn em là của riêng mình nhưng mà anh lại sợ không nổi. Cho dù tim anh có đổi thì em vẫn thương người ta hơn. Mặc kệ cho khóe mắt ướt, son môi kia giờ đã sờn. Trái tim anh hỏng lâu rồi, dù có vỡ nữa cũng không sao. Điện thoại lăn lóc trên bàn, bỗng hiện lên vài dòng thông báo. Vẫn như mọi ngày thôi, em rủ mình đi cà phê. Lòng anh chợt bồi hồi, à hóa ra tình yêu là thế. Đời vốn là hơi khó, em bây giờ như hoa có chủ. Gửi lời vào nơi gió, đêm nay anh hơi khó ngủ. Tâm hồn bỏ mặc cây bút, trời Hà Nội mưa ngâu lau tạnh. Đôi mắt vẫn là Facebook, chỉ chờ một dấu màu xanh. Yêu rồi, thương rồi, bên